分出一个区块，用橡皮筋给它扎起来，扎成一个高马尾。剩余的部分分成两半，绕在刚刚的马尾上，用橡皮筋给它扎起来，然后向上翻。用小黑夹把这两个马尾固定到一起，隐藏住橡皮筋。这个俏皮的喷泉高马尾就。Tụi con ơi, đang thổi bay hết mấy cái tiêu cực của con nha. Đây này nè, từ 1 tới 3 nha. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Có anh đây nè, không sao đâu. Thế em đi lại trong khu đường nhỏ, ê baby em đừng lo. Em nói em thích con thỏ, ok để đó anh bắt giùm cho. Không cần hỏi, không cần tò mò, chỉ cần biết anh thích em từ nhỏ. Có tâm tí đi. Ai người mới á, cho em vô lúc. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
Lẽ nào anh muốn cháu gái mình chứng kiến anh mất mạng?